Bạn đã bao giờ dừng lại và tự hỏi, mình thực sự hiểu bản thân mình đến đâu? Chúng ta dám lớn tiếng tuyên bố rằng mình hiểu phụ nữ, nhưng nếu Plato còn sống, ông sẽ cười vào mặt chúng ta. Ông không viết những lời này, nhưng nếu bạn đào sâu vào triết học của ông với sự trung thực tàn nhẫn, bạn sẽ thấy một sự thật cay đắng chảy qua từng lớp tư tưởng. Plato không viết sách dạy tán tỉnh. Ông không dạy đàn ông cách chinh phục phụ nữ. Ông đi sâu vào một căn bệnh lớn hơn, sự mù lòa của đàn ông trước những lực lượng chi phối tâm trí mình. Vì trước khi bạn học cách chạy theo cái đẹp, trước khi bạn cúi đầu trước những lời thì thầm dịu dàng của phụ nữ, Plato đã chỉ ra vấn đề thực sự, một tâm trí không được rèn luyện là sân chơi hoàn hảo cho sự lừa dối. Hãy nhớ đến tụng ca hang động trong Cộng hòa. Những tù nhân bị xích trong bóng tối, mắt dán chặt vào những cái bóng nhảy múa trên tường. Họ tin rằng những cái bóng đó là thật. Họ tôn thờ chúng. Họ xây cả cuộc đời mình dựa trên những hình chiếu dối trá từ người khác. Nhưng điều Plato không nói thẳng, điều mà hầu hết chúng ta không dám đối diện, là những cái bóng đó không chỉ là những mưu đồ chính trị hay xã hội. Không, anh em, một trong những cái bóng mạnh mẽ nhất chiếu lên tâm trí đàn ông chính là hình ảnh của phụ nữ. Không phải phụ nữ trong bản chất chân thật của họ, mà là phụ nữ như một ý niệm, một ảo ảnh, một hình chiếu được thiết kế để khiến bạn phân tâm, ngoan ngoãn và bị nô lệ cảm xúc. Hãy để tôi giải thích rõ hơn. Plato cảnh báo rằng đám đông sẽ không bao giờ chấp nhận sự thật, dù nó rực rỡ đến đâu. Họ sẽ chiến đấu để bảo vệ ảo ảnh của mình. Và không có ảo ảnh nào mê hoặc hơn ý niệm rằng phụ nữ là ngây thơ, thuần khiết, không thể thao túng. Đây là sân khấu lớn nơi đàn ông đánh mất chính mình. Một cô gái mỉm cười, và người đàn ông không được rèn luyện gọi đó là tình yêu. Cô ấy khóc, anh ta gọi đó là sự chân thành. Cô ấy chạm vào tay anh ta, và anh ta gọi đó là định mệnh. Nhưng Plato sẽ cười nhạo, vì với ông, đây là hành vi của một tù nhân từ chối quay đầu về phía ánh sáng. Anh ta sống trong bóng tối và gọi chúng là thực tại. Plato nói rằng tri thức thật bắt đầu khi bạn nhận ra mình chẳng biết gì. Sự khởi đầu của trí tuệ là định nghĩa các khái niệm, ông viết. Nhưng có bao nhiêu người đàn ông định nghĩa phụ nữ dựa trên những gì cô ấy thể hiện, thay vì cô ấy thực sự là gì? Có bao nhiêu người trong chúng ta nghiên cứu bản chất của ảnh hưởng nữ tính với sự nghiêm túc như khi ta học về kinh doanh, chính trị hay chiến tranh? Không ai cả. Và đó chính là lý do tại sao phụ nữ thống trị cảnh quan cảm xúc của đàn ông mà chẳng cần động một ngón tay. Cô ấy không cần âm mưu chống lại bạn. Cô ấy không cần toan tính như một thiên tài ác độc. Không, cô ấy chỉ cần tồn tại như một tấm gương phản chiếu sự thiếu hiểu biết của bạn. Cô ấy phản ánh những điểm yếu mà bạn từ chối đối mặt trong chính mình. Plato nói đúng, sự lừa dối tồi tệ nhất là tự lừa dối chính mình. Đàn ông tự lừa mình rằng họ lý trí trong tình yêu, nhưng không phải vậy. Họ là những tù nhân, với những sợi xích không quấn quanh cổ tay, mà quấn chặt quanh tâm trí. Và đây là sự thật tàn nhẫn của Plato, phụ nữ không thao túng bạn. Ảo tưởng của bạn về cô ấy mới là thủ phạm. Chính ý niệm về phụ nữ, vị nữ thần giả tạo mà bạn dựng lên trong tâm trí, khiến bạn bị nô lệ. Cô ấy mỉm cười, bạn sụp đổ. Cô ấy rút lui, bạn đuổi theo. Bạn trao cho cô ấy quyền lực và gọi đó là sự tận tụy. Nhưng Plato đã cảnh báo, những kẻ sống bằng cái bóng sẽ không bao giờ hiểu được thực tại khi nó làm bỏng mắt họ. Vậy bạn đang ở đâu? Ngồi đây, tin rằng trái tim mình trong sạch, ý định của mình cao quý, và tình yêu của mình chính đáng. Nhưng nếu bạn có thể đứng ngoài chính mình, nếu bạn có thể trở thành triết gia như Plato yêu cầu, bạn sẽ thấy một người đàn ông đã nhầm lẫn xích xiềng với đôi cánh, ảo ảnh với sự thật, và sự thao túng với tình yêu. Plato không bao giờ lãng mạn hóa tình trạng con người. Trong Phaedrus, ông viết rằng tâm hồn giống như một cỗ xe được kéo bởi hai con ngựa, một con cao quý, một con hoang dã. Con ngựa cao quý tìm kiếm lý trí, sự thật, kỷ luật. Nhưng con ngựa hoang dã, nó khao khát khoái lạc, cái đẹp, sự cám dỗ. Và người đàn ông, người đánh xe, luôn ở trong cuộc chiến để kiểm soát hai con thú này. Đây là nơi hầu hết đàn ông thất bại. Mỗi khi một người phụ nữ bước vào, con ngựa hoang dã trong tâm hồn bạn giật đứt dây cương. Nó kéo bạn về phía nụ cười của cô ấy, hương thơm của cô ấy, những đường cong của cô ấy, sự chú ý của cô ấy. Và bạn, người đánh xe yếu đuối, chưa được rèn luyện, để mặc nó lôi kéo bạn như một kẻ ngốc đến với sự hủy diệt của chính mình. Bạn không thắc mắc về con ngựa đó. Bạn không kháng cự sức kéo của nó. Bạn gọi sự điên rồ này là phải lòng. Nhưng Plato thấy đó là nô lệ tinh thần. Trong Symposium, Plato mô tả tình yêu không phải là hạnh phúc chung, mà là một cơn điên do các vị thần gửi đến. Một cơn điên làm mù loà đàn ông, nuốt chửng họ,
khiến họ tôn thờ hình ảnh của cái đẹp mà quên đi bản chất của điều thực sự có thật. Ông gọi đó là cơn điên thần thánh. Đúng vậy, nhưng nó vẫn là cơn điên. Và nếu bạn không làm chủ được nó, bạn chẳng là gì ngoài một quân cờ, một nô lệ cho những khoái lạc thoáng qua, một kẻ tôn thờ cái bóng. Và đây là cú xoắn tàn nhẫn, phụ nữ biết điều này. Dù có ý thức hay theo bản năng, họ hiểu rằng đàn ông bị chi phối bởi cơn điên này. Họ hiểu sức mạnh mà họ nắm giữ trước một người đàn ông chưa rèn luyện tâm hồn mình. Cô ấy không cần ác ý để hủy hoại bạn. Cô ấy chỉ cần tồn tại trong tâm trí bạn như một phần thưởng. Bạn biến cô ấy thành mục đích, ý nghĩa, phần thưởng của bạn. Và một khi bạn làm điều đó, bạn không còn thấy cô ấy như cô ấy thật sự là. Bạn thấy cô ấy như bạn mong muốn cô ấy phải là. Và đó, anh em, là công thức hoàn hảo cho sự thao túng. Plato sợ điều gì hơn cả chiến tranh? Sự tha hóa của tâm hồn. Ông cảnh báo rằng những người đàn ông không thể tự quản lý mình sẽ bị người khác quản lý bởi những bạo chúa, những kẻ ngụy biện, những kẻ nịnh hót. Và ai là kẻ nịnh hót giỏi hơn một người phụ nữ biết rằng bạn khao khát sự xác nhận của cô ấy? Cô ấy trở thành người điều khiển con rối. Còn bạn, một con rối háo hức, nhảy múa vì sự chú ý của cô ấy, hy sinh phẩm giá, mục đích, sứ mệnh của mình. Bạn nghĩ cô ấy là người đang chơi trò chơi. Nhưng trò chơi bắt đầu từ lâu trước khi cô ấy bước vào đời bạn. Trò chơi thực sự là cuộc chiến bên trong bạn, cuộc chiến giữa cái tôi cao cả và những ham muốn thấp hèn của bạn. Mỗi khi bạn chọn khoái lạc thay vì nguyên tắc, ảo tưởng thay vì thực tại, cô ấy không cần đánh bại bạn. Bạn tự đánh bại chính mình. Plato viết rằng người công chính không để phần ham muốn của tâm hồn mình chi phối. Nhưng bạn thì sao? Bạn đang thương lượng với cảm xúc của mình như một kẻ hèn nhát, hy vọng cô ấy sẽ chọn bạn, xác nhận bạn, hoàn thiện bạn. Đây là dấu hiệu của một người đàn ông rời khỏi hang động chỉ để xây dựng một hang động khác, lần này với những song sắt vàng và xích nhung. Hãy tự hỏi, lần cuối bạn thực sự thắc mắc tại sao mình chạy theo phụ nữ là khi nào? Lần cuối bạn tự hỏi liệu cô ấy đang dẫn bạn đến gần sự thật hay kéo bạn sâu hơn vào ảo ảnh là khi nào? Hầu hết đàn ông không bao giờ hỏi, vì hỏi đòi hỏi sự can đảm. Nó đòi hỏi bạn thừa nhận mình đã sai, mình đã bị lừa, rằng những câu chuyện bạn tự kể về tình yêu, sự tận tụy và định mệnh chỉ là khói và gương. Cho đến khi bạn đối mặt với thực tại đó, cho đến khi bạn đứng như một triết gia và nhìn thẳng vào ánh sáng của sự thật, bạn sẽ mãi là nô lệ, không phải cho phụ nữ, mà cho ý niệm về phụ nữ mà bạn từ chối thách thức. Plato hiểu rằng xã hội được xây dựng trên những câu chuyện, những huyền thoại được thiết kế để giữ con người phục tùng hệ thống. Và không đâu rõ ràng hơn là câu chuyện mà đàn ông được nhồi nhét về phụ nữ. Bạn được bảo rằng họ là nửa tốt hơn của bạn. Bạn được bảo rằng họ hoàn thiện bạn. Bạn được bảo rằng họ nắm giữ chìa khóa hạnh phúc của bạn. Nhưng Plato biết rõ hơn. Trong Cộng hòa, ông nói rõ, đám đông phải được cai trị bởi những người đã thấy sự thật. Nhưng bi kịch là hầu hết đàn ông không bao giờ trở thành người cai trị tâm trí của chính mình. Hãy để tôi làm rõ cấu trúc của trò chơi này, anh em. Plato nhìn tâm hồn con người như được chia thành 3 phần: lý trí, tinh thần và dục vọng. Lý trí tìm kiếm sự thông thái và chân lý. Tinh thần khao khát danh dự và sự công nhận. Còn dục vọng, nó chạy theo khoái lạc và sự thoải mái. Nhưng phần lớn đàn ông, khi đối diện với phụ nữ, sống hoàn toàn trong dục vọng. Cô ấy mỉm cười, bạn cảm thấy khoái lạc. Cô ấy chú ý đến bạn, bạn cảm thấy được xác nhận. Cô ấy chạm vào bạn, bạn cảm thấy sống động. Nhưng đây là phần thấp nhất của con người bạn, phần mà Plato cảnh báo phải được lý trí kiểm soát, nếu không nó sẽ kéo bạn xuống vực thẳm. Đây là lý do tại sao phụ nữ có sức ảnh hưởng đáng sợ đến những người đàn ông yếu đuối. Cô ấy không cần thách thức trí óc bạn. Cô ấy không cần tôn trọng sứ mệnh của bạn. Tất cả những gì cô ấy cần làm là nuôi dưỡng dục vọng của bạn, và bạn sẽ bán rẻ tâm hồn mình để có thêm một chút khoái cảm. Hãy tưởng tượng một người đàn ông lạc trong sa mạc, bò trên đầu gối, cầu xin từng giọt nước, trong khi cô ấy đứng đó, cầm thứ mà bạn từng có sức mạnh để tự tạo ra. Bạn nghĩ tôi phóng đại. Nhìn xung quanh đi. Đàn ông phản bội gia đình vì một cái chạm của người lạ. Họ phá hủy đế chế của mình để đổi lấy sự chấp thuận từ một người phụ nữ chẳng tôn trọng họ. Họ tự hủy hoại vì cô ấy rời đi. Còn bằng chứng nào rõ ràng hơn việc bạn bị chi phối bởi phần thấp kém nhất của chính mình? Plato đưa ra cảnh báo lớn nhất ẩn ngay trước mắt. Không người đàn ông nào tự do nếu không làm chủ được chính mình. Nếu bạn chưa làm chủ được dục vọng, những khao khát hay nhu cầu được xác nhận của mình, bạn không tự do. Dù bạn có bao nhiêu tiền, bao nhiêu người theo dõi, hay bao nhiêu phụ nữ bị bạn thu hút, nếu một ánh nhìn từ cô ấy có thể bẻ gãy bạn, bạn vẫn là một tù nhân. Trong luật,
Plato lập luận rằng sự sụp đổ của một thành bang bắt đầu khi đàn ông để khoái lạc lấn át kỷ luật. Và xã hội hôm nay thì sao? Chẳng phải là một nghĩa trang của những người đàn ông đã hy sinh sức mạnh của mình trên bàn thờ sự chấp thuận của phụ nữ sao? Bạn thấy điều đó trong chính trị, trong tôn giáo, trong văn hóa, những người đàn ông cúi đầu, xin lỗi, phục tùng, không phải vì sự thật hay nguyên tắc, mà vì nỗi sợ mất đi cô ấy. Plato không dạy đàn ông căm ghét phụ nữ. Ông dạy chúng ta nhìn rõ. Phụ nữ không phải kẻ thù của bạn. Cô ấy là tấm gương phản chiếu tâm hồn chưa được quản lý của bạn. Cô ấy chơi trò chơi vì bạn đã mời cô ấy đến bàn cờ, mù lòa, tuyệt vọng, không chuẩn bị. Nhưng bạn có thể lật ngược bàn cờ. Bạn có thể thoát ra khỏi hang động. Bạn có thể giành lại ngai vàng tâm trí mình. Nhưng chỉ khi bạn dám đối mặt với điều mà hầu hết đàn ông sợ hãi nhất, sự thật về chính mình. Plato gợi ý một điều mà thế giới hiện đại từ chối chấp nhận. Phụ nữ thử thách đàn ông chỉ để lộ ra những điểm yếu đã tồn tại trong anh ta. Cô ấy không phải nguyên nhân khiến bạn sụp đổ. Cô ấy là tấm gương cho thấy bạn thực sự là ai khi cái tôi của bạn bị lột trần. Trong Gorgias, Plato nói rõ một cách tàn nhẫn, thà chịu bất công còn hơn gây ra bất công. Tại sao? Vì người gây ra bất công chứng tỏ anh ta không làm chủ được ham muốn của mình. Và đây là sự trớ trêu mà hầu hết đàn ông không bao giờ hiểu. Khi bạn chạy theo một người phụ nữ, thỏa hiệp giá trị của mình, phản bội sứ mệnh của mình, cầu xin sự xác nhận của cô ấy, bạn đang gây ra bất công với chính tâm hồn mình. Bạn nghĩ mình đang phục vụ tình yêu, đang chiến đấu vì cô ấy, nhưng thực tế, bạn đang phản bội chính mình. Plato dạy rằng sự hài hòa lớn nhất một người đàn ông có thể đạt được là làm chủ bản thân bằng lý trí, sắp xếp hành động của mình theo sự thật, không phải cám dỗ. Nhưng hãy nhìn cách xã hội lập trình bạn để phản bội quy luật này. Bạn được bảo phải chiến đấu vì cô ấy, không bao giờ từ bỏ tình yêu, chứng minh mình là đàn ông thật sự bằng cách hy sinh tất cả để được cô ấy chấp thuận. Nhưng Plato đã cảnh báo về chính sự thao túng này trong Cộng hòa. Ông gọi đó là sự cai trị của đám đông bởi những kẻ nịnh hót thuyết phục. Và ai nịnh hót ảo tưởng của bạn giỏi hơn một người phụ nữ nuôi dưỡng kết tôi của bạn trong khi bạn từ bỏ tâm trí mình. Phụ nữ, dù có ý thức hay không, đã học được rằng một người đàn ông nghiện sự xác nhận sẽ luôn dễ bị kiểm soát. Cô ấy không cần dùng logic. Cô ấy không cần đánh bại bạn trong tranh luận. Cô ấy chỉ cần nhìn vào mắt bạn, khiến bạn cảm thấy như một vị vua, và bạn sẽ tự làm nốt phần còn lại. Bạn sẽ tự hủy hoại mình vì sự chú ý của cô ấy, nghĩ rằng mình đang theo đuổi tình yêu, nhưng thực tế là bạn đang đuổi theo sự nô lệ cảm xúc của chính mình. Plato không chỉ nói về từng người đàn ông cảnh báo về cả những nền văn minh sụp đổ khi đàn ông từ bỏ kỷ luật vì khoái lạc. Ông thấy điều này trong sự sụp đổ của Athens, khi các nhà lãnh đạo thỏa hiệp nguyên tắc để làm hài lòng đám đông, cũng như đàn ông hiện đại thỏa hiệp tâm hồn mình để làm hài lòng phụ nữ. Căn bệnh vẫn vậy. Sự tha hóa của tâm hồn chưa được rèn luyện luôn kết thúc theo cùng một cách, sụp đổ. Nhưng Plato cũng đưa ra liều thuốc chữa trị. Ông dạy rằng mục đích cao nhất của một người đàn ông là theo đuổi cái thiện, leo ra khỏi hang động, đối mặt với ánh sáng dù nó làm bạn mù lòa, dù nó thiêu đốt mọi thứ bạn từng nghĩ là thật. Và đây là điều mà hầu hết đàn ông sẽ không bao giờ làm. Họ không dám nhìn phụ nữ, không phải như một nữ thần, không phải như một lời nguyền, mà như một tấm gương. Một tấm gương cho thấy những dục vọng không được kiểm soát, cái tôi mong manh, nhu cầu tuyệt vọng được nhìn nhận của bạn. Bạn có đủ can đảm để đối mặt với hình ảnh phản chiếu đó không? Bạn có đủ sức mạnh để đứng vững, không như một kẻ ăn xin, không như một nô lệ, mà như một người đàn ông làm chủ chính mình trước tiên. Vì cho đến khi bạn làm được điều đó, bạn sẽ luôn bị thao túng. Bạn sẽ luôn rơi vào trò chơi vì bạn từ chối làm chủ người chơi bên trong mình. Và khi bạn cuối cùng thấy được điều này, khi bạn đứng trong ánh sáng mà Plato nói đến, bạn sẽ không bao giờ nhìn phụ nữ theo cách cũ nữa. Hầu hết đàn ông sống trong nỗi sợ mất đi sự ưu ái của phụ nữ. Nhưng Plato dạy bạn phải sợ một điều tồi tệ hơn, mất đi tâm hồn mình. Trong Phaedo, Plato viết, tâm hồn mang đặc tính của những hành động mà nó theo đuổi. Nói cách khác, nếu bạn dành cả đời để chạy theo sự xác nhận, tâm hồn bạn sẽ trở nên yếu đuối. Nếu bạn đặt sự chú ý của cô ấy làm mục tiêu cao nhất, tâm hồn bạn sẽ co lại thành một thứ nhỏ bé, tầm thường, không xứng đáng với sự vĩ đại. Hãy để tôi nói thẳng, anh em, mỗi lần bạn bẻ cong giá trị của mình để giữ cô ấy, mỗi lần bạn im lặng trước sự thật để làm cô ấy hài lòng, mỗi lần bạn hy sinh sứ mệnh của mình vì cảm xúc của cô ấy, bạn không phải đang yêu, bạn đang phản bội chính mình. Và Plato nói rõ, sự phản bội bản thân là gốc rễ của mọi bất công. Tại sao các bạo chúa trỗi dậy? Tại sao các nền văn minh sụp đổ?
Vì đàn ông từ chối tự quản lý mình. Vì họ phục vụ khoái lạc hơn là sự thật. Vì họ chọn chạy theo cái bóng thay vì đối mặt với ánh sáng. Và phụ nữ, dù có ý thức hay không, thử thách đàn ông để phơi bày chính điểm yếu này. Cô ấy đẩy ranh giới của bạn để xem bạn có giữ vững được không. Cô ấy rút lại tình cảm để xem bạn có cầu xin không. Cô ấy thách thức niềm tin của bạn để xem bạn có phản bội chúng chỉ để giữ cô ấy ở lại không. Và mỗi lần bạn gục ngã, cô ấy mất tôn trọng bạn, vì sâu thẳm, cô ấy biết một người đàn ông không thể làm chủ bản thân thì không thể làm chủ bất cứ thứ gì, không phải cuộc sống, không phải tương lai, không phải di sản của anh ta. Plato mô tả người cai trị hoàn hảo là một triết gia vương, một người đàn ông đã làm chủ tâm hồn mình, tìm kiếm sự thật trên hết, không bị lay chuyển bởi trò chơi của đám đông. Nếu bạn có thể nhìn vào mắt cô ấy và thấy, không phải một nữ thần, không phải một kẻ thù, mà là một tấm gương, nếu bạn có thể lấy lại sức mạnh của mình, không phải bằng hận thù, không phải bằng cay đắng, mà bằng sự rõ ràng, bạn sẽ trở thành người mà Plato gọi là người công chính, người làm chủ chính mình. Và người đàn ông làm chủ bản thân không thể bị thao túng, không thể bị hủy diệt, không thể bị chơi đùa. Vậy lời thách thức của tôi dành cho bạn là gì? Ngừng chạy theo cái bóng, ngừng tôn thờ ảo ảnh, ngừng đánh đổi tâm hồn mình vì tình cảm tạm bợ. Hãy đứng dậy, nhìn vào gương, đối mặt với những phần của bản thân mà bạn luôn sợ hãi. Và khi bạn làm được điều đó, bạn sẽ không còn sợ những trò chơi mà phụ nữ chơi, vì bạn đã vượt qua nhu cầu phải chơi chúng. Bạn sẽ không còn bị cuốn vào vòng xoáy của sự xác nhận, vì bạn đã tìm thấy giá trị của mình từ bên trong. Hãy nghĩ về điều này, khi bạn sống cuộc đời mình như một người đàn ông có sứ mệnh, có mục đích, bạn tạo ra một thế giới mà phụ nữ muốn bước vào, không phải vì bạn cầu xin, mà vì họ không thể cưỡng lại được. Đó không phải là thao túng, không phải là trò chơi. Đó là trạng thái tồn tại của một người đàn ông biết mình là ai. Bạn không cần phải chiến đấu để được chọn, vì bạn đã chọn chính mình trước. Bạn không cần phải cầu xin tình yêu, vì bạn đã xây dựng một cuộc đời đáng để yêu thương. Và khi bạn sống như thế, phụ nữ không chỉ bị thu hút, họ muốn trở thành một phần trong thế giới của bạn, không phải vì bạn cần họ, mà vì bạn chọn họ. Plato không bao giờ dạy bạn cách làm hài lòng phụ nữ. Ông dạy bạn cách làm hài lòng chính mình, không phải bằng khoái lạc, mà bằng sự thật. Ông dạy bạn rằng tự do thật sự không đến từ việc chinh phục người khác, mà từ việc chinh phục chính mình. Khi bạn làm được điều đó, bạn không chỉ thoát khỏi hang động, bạn trở thành ánh sáng. Bạn trở thành người đàn ông không chỉ sống sót qua những thử thách của phụ nữ, mà còn vượt qua chúng, không phải bằng cách chiến thắng cô ấy, mà bằng cách chiến thắng chính mình. Anh em, đây là lời kêu gọi của bạn. Đừng để cuộc đời mình trôi qua trong việc chạy theo những ảo ảnh. Đừng để tâm hồn mình bị thu nhỏ bởi những khao khát thoáng qua. Đừng để giá trị của mình bị định nghĩa bởi ánh mắt của một người phụ nữ. Bạn đáng giá hơn thế. Bạn được sinh ra để làm nhiều hơn thế. Hãy đứng dậy, như triết gia mà Plato mô tả, và nhìn thẳng vào ánh sáng. Dù nó đau đớn, dù nó thiêu đốt mọi thứ bạn từng tin là thật. Vì chỉ khi bạn đối mặt với sự thật, bạn mới thực sự tự do. Nếu video này đã đánh thức điều gì đó trong bạn, nếu nó làm bạn cảm thấy một ngọn lửa bùng cháy bên trong, đừng để nó dừng lại ở đây. Hãy thả tim cho video này ngay bây giờ, chia sẻ nó với một người anh em cần nghe sự thật này, và đăng ký kênh để cùng chúng tôi xây dựng một cộng đồng những người đàn ông từ chối sống trong bóng tối. Chúng ta đang tạo nên một hội huynh đệ, những người dám làm chủ tâm trí, cuộc sống và số phận của mình. Hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách theo dõi liên kết trong phần mô tả. Cùng nhau, chúng ta sẽ bước đi trên hành trình hướng tới sự thật, sự làm chủ và tự do. Vì thế giới không cần thêm những người đàn ông chạy theo ảo ảnh. Thế giới cần những người đàn ông sẵn sàng đứng lên và làm chủ chính mình.